Hello, chào anh em bạn bè gần xa thân mến. Chúc mọi người một ngày mới gặp nhiều niềm vui và thành công trong công việc. Con gà này 3,3 kg nè mọi người. Đó mà ở đây á, là mình thấy là em mình nó mấy con gà nhà nó là cứ 3,3 kg, 3,4 kg, 3,7 kg cũng có nữa. Trời ơi, mà gà to con không à. Mấy con gà nhà mình á, thì cũng có con 3,3 kg mà nó 3 kg. Nó không bằng mấy con gà này nha mọi người. Gà nhà mình thì nó không có được chăm sóc, tại thả lan nên không có chăm sóc.